Thì mọi người bảo là thế chị tập thử không? Thì mình chị cũng tập thử thôi. Chào tất cả mọi người. Ngày hôm nay mình muốn mang đến cho mọi người một câu chuyện rất vui của mình. Tuy nhiên thì trước đấy mình muốn gửi lời xin lỗi, bởi vì đã là một khoảng thời gian kể từ lúc mình upload cái video cuối cùng rồi. Hôm trước tự dưng có một bạn ra bảo mình là: chị ơi, bao giờ chị ra vlog tiếp? Cái lúc đó thì mình không thể trả lời chắc chắn được, nhưng mà mình vẫn cảm thấy rất là áy náy. Thật ra thì mình vừa trải qua một cái cuộc tập huấn khá là đặc biệt, và đấy cũng là lý do mà những cái việc hoạt động liên quan đến video như này của mình cũng bị ngắt quãng một đôi chút. Vậy nên ngày hôm nay mình quyết định là mình sẽ sử dụng luôn cái câu chuyện và cái trải nghiệm đấy của mình để kể với mọi người. Cũng hy vọng là mọi người sẽ thông cảm và chia sẻ niềm vui cùng với mình. Và mình nghĩ là trong thời gian tới thì mình sẽ mình nghĩ là mình khá là quyết tâm thời gian tới mình sẽ làm video đều tay hơn. Ok, quay trở lại về câu chuyện chính nha. Cách đây khoảng 3 tháng, mình trong một lần lướt Facebook thì mình có thấy được một cái thông tin tuyển thành viên cho team em của Milky Way Crew. Thật ra là ai mà quan tâm đến nhảy thì ít nhiều cũng đã từng nghe đến cái tên là Milky Way Crew hoặc là Big Toe. Thật ra là mình cũng mới bắt đầu nhảy từ khi mà mình lên đại học thôi. Tuy nhiên từ lúc đấy giờ thì nó cũng khá là lâu rồi. Trước đây thì mình cũng chỉ biết là Milky Way thì trực thuộc Big Toe và chuyên môn chính thì là popping. Nói chung là những cái tên lớn, nhưng mà mình không bao giờ mình nghĩ đến cái chuyện là mình có thể là một phần trong nó. Một phần là vì đấy không phải là chuyên môn mà mình luyện tập, và một phần to hơn đấy chính là mình cảm thấy bản thân mình quá nhỏ bé với những cái tên đó. Mình không bao giờ có cái suy nghĩ là mình hướng tới cả. Milky Way lúc bấy giờ thì là đang hoạt động với hai team chính, team Warrior và team em. Team Warrior thì là team mà lúc đấy là đang bước tiếp con đường mà các tiền bối trước đây đã xây dựng và đưa tên tuổi Milky Way Crew lên đỉnh cao là với thể loại popping. Còn team em là team mới thành lập sau đấy, muốn làm mở rộng hơn tất cả các thể loại khác nữa. Từ xưa ấy, từ khi mình mới bắt đầu lên đại học và tham gia câu lạc bộ nhảy ở trường thì mình đã rất thích học các thể loại rồi. Mỗi thứ là mình muốn học hỏi một chút ấy. Hip hop, popping, breaking, house, locking, cái gì mình cũng kiểu xem một tí ấy. Tuy nhiên thì khoảng thời gian đấy thì mình đặc biệt là thích hip hop. Sau khi mà mình rời khỏi trường đại học ấy thì mình cũng không còn tham gia nhiều với câu lạc bộ nữa. Lúc đấy mình cũng chỉ biết là mình thích học các thể loại và dừng ở đó thôi, chứ mình cũng không theo học ở lớp nào ấy, theo thầy giáo cô giáo nào. Kiểu mình gần như là mình buông xuôi, mình buông bỏ rồi. Nhưng mà khi mà mình đọc cái tin đấy thì mình nhận ra là mình vẫn thích, mình thích lắm. Thế là mình đọc kỹ hơn thông tin, rồi mình tìm hiểu nhiều thì mình cảm thấy là mình muốn trở thành một trong số những người xuất hiện đó. Đơn giản vậy thôi. Khi mà mình vào cái fanpage của Milky Way Crew ấy thì mình có thấy cái thông báo là ban lãnh đạo của Milky Way sẽ làm một cái livestream về buổi audition ngày hôm đấy để giải đáp các thắc mắc và cũng như là nói về định hướng của Milky Way hay là team em sau này. Thì mình cũng canh cái giờ đấy mình vào xem livestream xem mọi người nói như thế nào. Thật ra là mình cũng đã chia sẻ với các anh chị rồi là trước khi mà mình nộp đơn đăng ký để tuyển vào Milky Way Crew ấy, thì thực ra là mình là một người khá là tự ti trong việc nhảy nhót của mình. Mình nhảy cũng đâu có còn mới gì nữa đâu, cũng lâu lâu rồi, nhưng mà cứ đi đâu ấy, cũng không biết là mình đang theo cái gì và mình muốn phát triển cái gì cả. Phần là trước đây mình luôn tự đặt giới hạn cho bản thân là mình không có xác định là mình sẽ trở thành một dancer chuyên nghiệp, không có cái nhu cầu là học lên để mình giỏi lên quá nhiều. Cứ nghĩ là mình đi nhảy cho vui thôi, thì mình nhảy thế nào để mình thấy vui là được ấy. Mình chẳng có cái gì để mình phát triển ở đâu, mình chỉ tập được đến thế này thôi, có tập nữa tập mãi thì nó cũng chỉ lên được xíu thôi. Mình đã từng nghĩ là như vậy. Tuy nhiên thì mặc dù là mình cứ luôn mồm nói là mình không đam mê nhảy đến mức đấy, mình đam mê cái khác hơn, nhưng mà mình có bỏ được đâu. Và nhìn đến những cái đơn đăng ký như vậy, lòng vẫn cứ dạo dực ra. Nhưng mà thực ra là tính mình thì dù nói gì ấy, nhưng một khi mà mình đã chọn làm rồi thì mình sẽ làm nó rất là nghiêm túc. Mình cũng làm bằng hết sức của mình thôi. Khi mà mình gửi cái đơn đăng ký thì nó có một cái mục là tâm sự với Milky Way Crew. Thì mình có nói một cái điều là thật ra mình không chắc chắn được là mình sẽ là một cá thể phù hợp và gắn bó được lâu dài với Milky Way Crew. Nhưng mà bây giờ mình sẵn sàng nghiêm túc và nỗ lực để tạo ra một cái cơ hội để mình và Milky Way cùng tìm hiểu điều đấy. Thì khi mình gửi đơn đăng ký đi ấy thì mình nhận được một cái mail của Milky Way Crew là: Milky Way đang rất trông chờ được gặp em đấy.
Nói chung là lúc đấy mình cũng không hiểu vì sao lắm, nhưng mà mình cũng rất là vui và cũng rất là hồi hộp. Sau đấy thì mình bắt đầu chọn nhạc và chuẩn bị bài audition của mình thôi. Rất lâu rồi mình không có biên bài, và riêng cái việc chọn nhạc thôi, lúc đấy mình đã rất là đau đầu và không biết mình phải bắt đầu từ đâu và đi đâu. Làm sao để chọn được một cái nhạc lại còn vừa dễ biên, lại vừa dễ thể hiện bản thân, rồi lại còn thể hiện được là mình phù hợp với Milky Way. Cuối cùng thì mình cũng không ưng ý cái nhạc mình chọn lắm, nhưng mà thôi, mình nghĩ là cái thời điểm nó đến rồi, mình phải trao tất cả những gì tốt nhất của mình ở cái thời điểm đó rồi, mình không nghĩ nhiều nữa. Ngày casting đã đến thì mình đến casting hôm đấy đông lắm, mà đông xong rồi là thấy mọi người kiểu cứ quen nhau ấy, từ thí sinh cho đến thành viên mọi người cứ quen nhau chồng chéo. Lúc đấy thì mình chỉ quen mỗi một bạn đang ở trong team Warrior rồi thôi, còn lại thì mình không quen ai hết. Nhưng mà mình thấy vấn đề đấy không có vấn đề gì hết, mình vẫn vui, xong rồi thấy mọi người đùa mình vẫn cười. Không nghe rõ cái gì thì mình hỏi bạn bên cạnh, các bạn bên cạnh hỏi gì thì mình trả lời. Mình cũng có quen được với vài chị em. Tuy nhiên sau đấy thì nghe đồn là mọi người cũng bảo mình trông kiểu hơi lạnh lùng. Mình không hiểu tại sao mọi người cứ hay bảo mình lạnh lùng. Đến cái lúc mà mình lên casting thì mọi người cũng cổ vũ yo lắm, nên là mình cũng thấy thoải mái, không thấy áp lực, không thấy run rẩy gì hết. Sau khi trải qua cái vòng đó thì bọn mình được tham gia một cái vòng teamwork nữa luôn. Cái vòng teamwork này thì mọi người sẽ được chọn một cái phòng mà như kiểu là có trưởng phòng luôn, giống như kiểu ơn rời cậu đây rồi ấy. Các phòng sẽ chia ra các thể loại như là hip hop này, urban này, waacking này, freestyle. Thì lúc đấy là mình chọn hip hop. Thực ra ấy, nói về kinh nghiệm thì mình có nhiều kinh nghiệm với lại urban dance hơn cả. Bởi vì là từ xưa đến nay mình tập ở trong các tổ chức thì hầu như là mình tập theo cái hướng là urban dance, là kiểu dựng bài á. Nhưng mà mình không yêu thích cái thể loại đấy cho lắm. Chứ thật là như thế. Mình cũng không biết là cái vốn hip hop của mình có đủ để mình tham gia cái vòng đấy không. Nhưng mà sau khi suy nghĩ thì mình vẫn quyết định chọn hip hop, bởi vì mình muốn thi vào Milky Way để học thể loại mà. Bọn mình chỉ được học và dựng thêm cái tổ hợp lúc đấy là trong tầm khoảng 30 phút thì phải. Bọn mình còn phải ra phỏng vấn nữa cơ. Và sau buổi casting ngày hôm đấy thì có kết quả ngay. Thì thực ra khi mình ngồi đây thì ai cũng biết là mình đã vượt qua cái ngày casting hôm đấy. Nhưng cái việc casting hôm đấy, bước qua nó chỉ gọi là bước đến cái cổng thôi. Sau đấy thì bọn mình nhận được cái tin là bọn mình phải trải qua 2 tháng tiếp theo là hoạt động với Milky Way với tư cách là trainee. Và sau đó sẽ có một cái sự kiện lớn là sinh nhật 14 tuổi của Milky Way. Ở cái sự kiện đấy bọn mình sẽ vừa casting bổ sung thành viên team em, vừa casting thêm thành viên cho team Warrior, và tri ân đến thế hệ vàng là những cái tiền bối đi trước mà đã phát triển và xây dựng cái tên Milky Way như ngày hôm nay. Ở cái sự kiện hôm đó thì bọn mình sẽ biểu diễn một bài cùng với lại team chuyên môn mà bọn mình lựa chọn để tập huấn trong khoảng 2 tháng đấy. Thì bọn mình sẽ được đánh giá cả quá trình luyện tập cho đến cái bài biểu diễn ngày hôm đó, để xem bọn mình có được lên làm thành viên của Milky Way không. Ngày hôm đấy thì mình cũng có cái nhiệm vụ là ghi lại một số cái hình ảnh của sự kiện. Vì thế bây giờ là mình cũng sẽ chia sẻ cùng với mọi người luôn cái ngày hôm đó, cái ngày trọng đại mà mình biết được là mình có thể trở thành thành viên của Milky Way Crew không. Và ngày hôm đấy thì là một ngày mưa tầm tã. Các bạn nghe tiếng mưa không? Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing. Quý vị các bạn, thành viên hiện tại của Milky Way. Xin mời các thành viên team em. Kiều Diễm My, nghệ danh phóng viên. Phùng Mai Trang, phóng viên nghệ danh. Trần Linh, Linh Gen. Xin cảm ơn chương trình Time Stone đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn tất cả các thành viên Milky Way đã có công đóng góp xây dựng sân khấu này ạ. 2, 3, Milky Thực
ra các bạn ạ, cái khoảnh khắc mà được xướng tên trong danh sách các trainee được lên thành viên ấy, lúc mà đọc đến tên mình thì nó nhanh đến cái mức mà mình còn không kịp hồi hộp, mình không kịp kiểu say my name thì đã đọc đến tên mình rồi, đọc đến tận tít tên người đằng sau rồi mình lúc đấy còn đang kiểu đang mải quay như này, xong rồi kiểu chạy lạch bạch lên sân khấu, lên đến sân khấu xong rồi vẫn còn kiểu cố quay thêm mọi người trên sân khấu ấy. Vì mình cảm giác như mình không phải là một trong số những người đang đứng kiểu trong niềm vui mà vẫn còn đang kiểu quay mọi người tận hưởng niềm vui. Nhưng mà sau đó về nhà ngẫm nghĩ lại thì thực sự thì cảm giác lúc đấy nó phê lắm, phê đều nó vẫn phê cho tới tận bây giờ. Mình cũng đã cố gắng để tém cái thông tin này lại, kiểu chia sẻ ít thôi, nhưng mà mình khó quá bởi vì mình chuẩn bị cái video này trong khoảng thời gian khá là dài. Mình cũng nghĩ là một số người cũng đã biết, nhưng mà ngày hôm nay thì mình vẫn rất muốn là mình chính thức được khoe và công bố với mọi người là mình đã trở thành thành viên của Milky Way Crew. Mình đã kể một câu chuyện dài như vậy về hành trình mình vào đến team em, chỉ để bây giờ mình phải tuyên bố lại một lần nữa là team em và team Warrior bây giờ không còn nữa, mà thay vào đó bây giờ Milky Way đang tồn tại dưới dạng các team chuyên môn, đó là team popping, team hip hop, team waacking và urban dance. Thì trong khoảng thời gian đó mình tập lớp hip hop của chị Mai Tinh Vi, thì mọi người hay gọi thân thuộc là chị Máy. Thì học lớp của chị Máy đều học sâu hơn về chuyên môn, thì tập luyện như thế thấy vỡ vạc lắm. Nhưng mà vỡ vạc thì càng nhận ra là có quá nhiều thứ phải học và con đường của mình còn quá là dài. Kiểu lúc đấy mình băn khoăn là tại sao lúc nhảy những cái thứ mình thích rồi mình lại kiểu phê như thế. Thực sự là trước nay mình có nhảy nhiều, nhưng mà nhảy những cái thể loại mà mình không phải là thể loại mình đam mê, mà mình đã cảm thấy là mình thích nhảy lắm rồi. Nhưng mà bây giờ mình nhảy được đúng cái thể loại mình mong muốn nữa thì cảm giác nó sướng lắm. Cứ nhạc nổi lên là mình muốn nhảy luôn rồi. Mặc dù là lúc đấy mình quá ít vốn để nhảy, nhưng mà mình cảm thấy là mình muốn học nữa để mình có thể nhảy được. Sau đó thì lại có một cái câu chuyện thú vị khác. Ban đầu là mình xác định là mình tập hip hop là thể loại chính. Còn ví dụ như kiểu đam mê thầm kín popping thì mình, nếu mà mình có thể thì mình cũng muốn học lót một tí. Còn ví dụ như waacking là một cái thể loại mới tinh, mình chưa biết gì thì mình cũng rất là tò mò, mình muốn học thử. Nhưng vì hồi nãy mình nói với các bạn ấy là mình rất thích học thử các thể loại. Thì cái hôm đấy là tình cờ mình lên lớp waacking của Bolo, thì mọi người bảo là thế chị tập thử không? Thì mình chị cũng tập thử thôi. Mình phải thú thật với các bạn rằng là trước khi mình ở đó, cái ngày hôm đó, ở cái thời điểm đó, mình sợ đấu lắm. Kể cả mình freestyle để cho nó vui thôi, mình cũng chẳng có cái chất liệu gì để mình làm cả. Nhưng mà ngay cái hôm đầu tiên mà, không nhớ hôm đầu hay hôm thứ hai gì đấy, cùng với lại lớp của Bolo, mình đã thực thử đấu. Nhưng mà lúc đấy không hiểu sao mình không thấy sợ. Lần đầu tiên trong cuộc đời sau rất nhiều năm, mình không hiểu sao mình không thể làm được, nhưng mà bây giờ ở đây mình làm được. Mình không nói làm được ở đây là về chuyên môn, mà là về tinh thần. Mình không thấy sợ nữa. Với mình thế là thành công lắm rồi. Mình đã dành rất nhiều năm để mình suy nghĩ là tại sao mình lại sợ việc đấy. Ngày hôm đấy mình không thấy sợ. Có thể là vì thể loại đó, cũng có thể là vì người dạy đó, và cũng có thể là bởi vì những người ở đó tạo cho mình cái không khí mình thấy thoải mái và mọi người không chê cười. Lại một lần nữa mình cảm thấy có cái gì đấy ở trong người mình nó như kiểu được khai quật lên ấy, và mình càng háo hức hơn về việc là mình sẽ tiếp tục khai quật nó lên như thế nào. Thế là sau đấy khi mà Milky Way bắt đầu bỏ mô hình cũ là chia team em và team Warrior và chuyển sang là chia theo các chuyên môn ấy, trong một cái giây phút là mình không biết lúc này là mình muốn theo cái gì trong cái khoảng thời gian này. Đáng ra là mình sẽ luôn thích hip hop và mình đang cũng ở trên cái đà mình đang được học rất là mê, nhưng mà cái khoảng thời gian đấy lại là cái khoảng thời gian mà mình vừa mới khai phá một cái gì đó mới trong người, và mình cảm thấy là mình háo hức với nó vô cùng. Mình chỉ cảm thấy được như thế thôi. Vậy nên mình đã có một cái lựa chọn rất bất ngờ cho chính mình. Đấy là mình đã lựa chọn team waacking trở thành cái team mà mình sẽ gắn bó trong thời gian tới để phát triển chuyên môn. Mình rất háo hức và mình rất muốn cố gắng xem thời gian tới là mình có thể làm được điều gì nữa. Và 3 tháng qua thì thực sự không phải là một con đường dài, nhưng với mình thì mình đã có được rất nhiều trải nghiệm mới, trải qua rất là nhiều cung bậc, vừa về cảm xúc lại vừa về những cái thứ thay đổi ở trong người mà như các cụ hay nói là thấy trong người khang khác. Mình nghĩ là cái video ngày hôm nay mình dừng lại ở cái việc là mình kể về chuyện casting và việc trở thành thành viên như thế nào, và những cái thay đổi trong việc nhận thức về chuyên môn của mình như thế nào. Và ở những cái video sau thì mình cũng rất hy vọng là mình có thể chia sẻ với mọi người nhiều hơn về các trải nghiệm khác của mình. Cảm ơn mọi người đã nhẫn nại thời gian qua và đã xem đến đây. Mình hy vọng là mọi người sẽ tiếp tục ủng hộ channel của mình. Và xin chào, hẹn gặp lại. Nếu thích thì hãy like, không thích thì subscribe nha. Nhớ nhé, đừng quên.